Hơn một tháng tranh tài kịch tính, giải đấu thể thao Liên quân Mobile Quốc tế APL 2022 được tổ chức tại Việt Nam đã dần đi đến hồi kết. Đại diện của Việt Nam, đội tuyển Sài Gòn Phantom đã xuất sắc tiến tiếp vào vòng bán kết sẽ được diễn ra vào lúc 16 giờ 30 phút ngày mai 10 tháng 12 để nuôi hy vọng giành chiếc cúp vàng giành giá. Với công tác tổ chức chuyên nghiệp, trong suốt một tháng thi đấu tại thành phố Hồ Chí Minh, APL 2022 Việt Nam đã mang đến những trải nghiệm thể thao chuyên nghiệp và đỉnh cao cho các bạn trẻ. Trải qua nhiều màn so tài gay cấn, giải đấu đã tìm ra được 4 đội tuyển liên quân mobile hàng đầu thế giới. Trong 2 ngày 10 và 11 tháng 12, vòng bán kết và chung kết của giải đấu APL 2022 sẽ được tổ chức trực tiếp. Các đội sẽ thi đấu theo thể thức nhánh thắng nhánh thua, đánh 7 thắng 4. Tại vòng bán kết sẽ diễn ra vào ngày mai, hạt giống số 1 của Việt Nam, đội tuyển Sài Gòn Phantom sẽ thi đấu với đội tuyển đến từ Thái Lan, Buriram United Esports.